Hello mọi người. Hello everyone. This is MongThy, aka Bobby, with the Dream Team dealing with real estate and mortgage. Each week I bring some kind of topic that everybody asks about, the number one question, so that we can share and empower each other and help anyone who might need this information. So this week's topic, before I go on, I changed up my hat because MongThy muốn đổi nón là vì như quý vị biết là MongThy chưa có cắt tóc, chưa có được làm cái gì là vì trong chúng ta đang ở nhà làm việc ở nhà. So lúc mà một thi thay đổi như vậy, hopefully gives me some other creativity. So just because I'm working from a non-outside environment, it doesn't mean that we don't get dressed up. And I do this to make myself not only feel better, but more creativity so my mind can work brilliantly. And perhaps make myself look at myself doing this video. Um, I can enjoy looking at myself too, I hope. So today's the topic of getting prepared for the business loan. I have a lot of questions. Rất là nhiều người hỏi một cái vấn đề mà cái SBA loan hoặc là conventional loan for both the real estate or business only, which means that you do a build out on your tenant space without the real estate. Or are you looking for a pad site, sắp sửa xây cất một cái building nho nhỏ, chúng ta có thể làm dưới 15.000 square feet and then owner occupy trong cái facility đó luôn in that building. Whether you buy an existing one or you're going to do a new construction, you can qualify for either way, the conventional or the SBA. I personally like the SBA only because we can also use the future projection income to qualify. It's the first one. Number two, chúng ta có thể kéo dài ra for about 20 years for real estate or 10 or 15 years for non-real estate. If you do conventionally, usually they want to refinance or a balloon after 3 năm, 5 năm, 7 năm hoặc là 10 năm, which is 3 years, 7 year, 10 year. You know, sometimes it's a balloon payment where you cannot just re-amortize the loan. They have to have a new loan term. So those are the difference between the SBA and the conventional. So what do we need to prepare for? Who would qualify? So anyone who like to do either startup, you're expanding, SBA is a great thing to go. If you're doing a conventional, usually you have to have experience, but you have a certain location already and qualification from all those businesses to qualify. So if I already have all those businesses and it's going good, why would I really need a banking? Or sometime because I need that help with minimal injection, minimum down, that's where the SBA comes in play. It's more beneficial that way. So for us to get started, before you guys, chit chat with me, usually you guys talk to your CPA, your business developer, your attorney, legal counsel, or even a commercial real estate agent who found you your property, who negotiated. That reminds me, one of the Facebook message asking, they found a place for themselves already. They did not find any reason that they needed a commercial agent. So my thing was, what was the disadvantage of having a representation to help you with understanding what you're getting into about an exit strategy or about what if scenario? If you're just going there to look for space, of course you don't need to look for space. We all can drive around, but there's other stuff that people assist and help that they have experience could be advantage of. I don't see the disadvantage of to those Facebook questions on what is the advantage of having a agent versus what is the disadvantage of not having an agent. So food for thought. So back to what we're talking about. Ngày hôm nay là vấn đề chuẩn bị cho cái gì để chúng ta có thể prepare cho cái business loan. So I am going to share my screen so that you guys can see what documents we need. Couple items we're going to prepare. Lúc mà chúng ta ra gặp any kind of bank, lender, mortgage lender, we will all need for a business loan. It is 2019 income tax if you're 1040 and your 2018, 2017. So 3 years. Nếu mà chúng ta chưa có khai 2019, then chúng ta chỉ cần 2018, 17 và 16. Then you need 18, 17, and 16 if you have filed an extension for 2019. Just give us proof that there is an extension on it is the first one. And the second one is a profit and loss, a P&L for 2019. That's for both personal and also for business. If you file a business return separately on 1120 or 1065, also need 3 years. If you did not file the 2019 because it's not due yet, a profit and loss.
Profit and loss give you your gross income, gross revenue, cost of goods sold, and then all your expenses, and then your net. Profit and loss comes with a balance sheet as well. Copy of ID, make sure it is not expired. This is for green card and also for citizen. If you are a nun on a 10, I-10, SBA financing will not finance I-10s. If there is some kind of a breakup and there's a company that was broken up in the decree, we will need a copy of the divorce decree. If there's a short sale, inform us. If there's a bankruptcy decree, we gotta let us know in advance if it's before 7 years or after 7 years. SBA will not finance under the bankruptcy if depending on the chapter. Number two, if there is a bankruptcy, the best bet is to go through a different type of lending institution, but conventional could also possibly less likely. IRS release of lien, if there's any kind of judgment, it has to be released. If it's pending, if it's filed in your credit report, or it's on your judgment, on your Social Security, then also a no. It has to be released before you apply for the loan. Bank statements and assets, making sure that you have your funds ready to go. It has to be seasoned, it has to be sourced. It can be gift. We have to source to whoever gifted to you within that 60 days. So nếu mà chúng ta cần cái số tiền chuẩn bị cho số tiền mà số tiền đó lớn mới deposit vô là có người khác cho mình cái số tiền đó, thì chúng ta có thể dùng cái số tiền, nhưng mà chúng ta sẽ cần liên lạc với cái người donor và coi cái account của người donor có đầy đủ ít nhất là 60 ngày trong cái nhà băng. Câu hỏi thứ hai là nếu mà có người hùng thì làm sao? Thì thường cái người hùng hoặc là cái người investor, they will be part of the loan as well. Anyone who owns more than 20% of the company will be part of the loan, and SBA will make sure that we'll have to guarantee, personal guarantee on the loan, and there's collateral. So if there's a partner who have 20% more, whose funds you're using from, will also require a collateral and a personal guarantee from that investor. Next part is, if I have an LLC or a corporation, can you put an entity? Most definitely. You have to make sure that entity matches with your lease agreement or your purchase agreement or your LOI. So as long as all those combinations are together, then you are good to go. Make sure that you have EIN and also the LLC, Secretary of State is all in compliance and also active. It cannot be withdrawn, deactive, or forfeited. All the next step is getting the cost together. So most time when we have a conversation, có rất là nhiều người hỏi là mình cần cái số tiền để mà đi mở tiệm gì, mở tiệm nail, ok, mở tiệm lash, mở tiệm facial, mở tiệm whatever, mở tiệm. I ask the first question, chúng ta cần bao nhiêu? Rồi cái người đó hỏi một thì mình approve được bao nhiêu? 5 triệu. Tôi không cần 5 triệu, tôi chỉ cần ít thôi, ít là bao nhiêu? So cái người đó không có bao giờ prepare cho một thi biết là chúng ta how much you need. To determine how much you need to do your research first. For an example, cái người construction, mà tôi chưa có địa điểm, tôi chỉ hỏi coi có để cho tôi đi vay được không. Chúng ta không có cần cái địa điểm to give me a quote on a construction. Usually you can say, tôi đi kiếm vào khoảng, let's say 4.000 square feet. 4.000 square feet thì chúng ta sẽ cần bắt buộc là 1-2 cái restroom, 2 cái sink, and then bao nhiêu ghế. Thì trong cái đó là khoảng mỗi 300 square feet thì sẽ làm được 18 cái ống plumbing. 18 cái ống plumbing là chúng ta làm được vào khoảng 16 ghế, 2 cái phòng facial, tại vì phải cần cái ống cho plumbing, mechanical for that. Then cái người general contractor can give you an estimate, có đó là 100 đồng per square feet. Mình lấy ra 100 đồng nhân cho 4.000 square feet. That's what I can get an estimate. I don't need it right away, the exact number off the bat. But if you have the exact, it's great. But I like to do the financing in the very beginning to tham khảo trước, to see an idea how much money we're talking about. Number 2 is sau khi đó rồi cho mình biết là cái ghế là bao nhiêu. Nếu mà chúng ta mua là 16 ghế, mỗi ghế là 8.000, nhân nó lên. I can do that. The next step is cái appraisal, nếu mà chúng ta mua cái building hoặc là xây cất, nếu mà environmental.
soft cost là cái tiền architect để vẽ ra, cái người to get the permits, city permitting, water capacity, those things also cost money. So we prepare, remember to prepare to understand how much you need to run your business. If you do not have an answer of how much you need to run your business, it's dangerous. So we have to know a little bit about how much you need. Number two, the number one, có rất là nhiều không có mỏ xẻ thêm, tìm hiểu thêm là trong cái construction là 100 đồng một square feet đi, là giả tỷ. Đó include, nó còn là fixture không? Fixture tất nhiên là cái đèn chandelier. Chandelier sometimes it comes out to 4, 5, 60 ngàn. Nó có include luôn cái sign, cái bảng ở phía trên không? Đó thêm 20 ngàn, 9 ngàn tới 20 ngàn, depending on what you say onto that. What's the next one? Nó có include mấy cái camera system hệ thống hay là không? Tại vì cái đó là chúng ta có thể mặc cả với lại construction, là một cái là cái người construction về làm bỏ vô cái bid, hay là cái đó là additional hoặc là upgrade, if you will. So a lot of people don't understand those two parts that we need to prepare for to understand. Ask them or find out yourself first that are you going to include that or not. Nếu không mà include, not a problem. You nói là mai mốt mình sẽ tính sau, not a problem. Mà mai mốt tính sau á, you guys are not, cần thêm 100-300 ngàn trong lúc mà cái loan approved, let's say là 350 ngàn, then I can't go back and đi tăng lên lại up to 500. Nhưng mà chúng ta muốn you guys to be prepared, thà rằng dư tiền hơn là thiếu tiền, especially when you're running a business. Là vì trong lúc mà the business, ai cũng biết, giống như là mình có con mới sanh á, nó rất là sensitive, nó rất là phải chăm sóc, lo lắng, ăn sữa lúc nào cũng là trong vòng 1-2-3 tiếng là đút sữa, thay tã, thay quần áo, tắm rửa, constantly for the first 2 years. So you ra dư cái số tiền đó, so you guys can prepare có chuyện gì xảy ra and to chuẩn bị cho cái trở ngại đó, if that was the case. So those are some of the information that everybody usually have. Common complication. Hình như là vào khoảng 80-90% có nhiều người không làm được, hoặc làm lấy, hoặc là làm lấy được mà làm sai. Lúc mà chúng ta làm sai, nó sẽ ảnh hưởng với lại cái lease hợp đồng, với lại cái tiền rent. Người ta sẽ không có cho mình tiền thấp rent, hoặc là cái tiền lời vừa ý của chúng ta, là vì cái personal financial statement chúng ta làm sai. Cái kế tiếp á, resume nó không có chính xác, nó không có nói rằng là chúng ta có kinh nghiệm sau đây. Người ta chỉ nói tôi đi học degree, certificate, đi học ở bên Việt Nam rồi xong. When you do that, người ta không có ai nói, không có complain, không có, it's okay, they sẽ chấp nhận. But when you ask tại sao cái tiền lời là prime cộng với 2.5, it's those little chi tiết. Tại vì nó thấy cái này là risky quá. Cái người này không có kinh nghiệm, cái người này không có đầy đủ tiền, cái người này không biết sử dụng cái asset, leverage, life insurance, things like that. So they see it as a risk. When it's a risk, thì ai trả? Cái nhà băng đâu có muốn chịu ăn cái tiền risk của chúng ta đâu. So they put it into the interest rate. Cái personal history form, nó make sure là cái background của chúng ta là cái người at least a green card and the US citizen. Cái kế tiếp là cái injection, là cái tiền đó từ tiền đâu ra. Cái người nào mà không vay được là cái người nào mà thiếu. Not that you're paying monthly payment on the child support, but if you are backed, tức nghĩa là không có trả đều, hoặc là cái người tòa bắt buộc phải kéo cái người đó ra để mà pay cái child support, that's when you have a problem. IRS lien, tax lien, payroll taxes, criminal, felony. Nếu mà bị charged with a felony, that's where you cannot get an SBA financing. Those are the types. The next part you will have is the projection. Projection là chúng ta cần tính trong vòng 36 tháng là chúng ta sẽ làm ăn business sau khi chúng ta nhận được cái số tiền giả tỷ là 500 ngàn. How are you going to do it? How are you going to pay out? Chúng ta sẽ có bao nhiêu người làm? Quảng cáo thế nào? The number one problem I see would be là rất là nhiều người mở cái nhà hàng cứ nói cho cái người nhà băng, phở tôi ngon lắm, my meal is delicious, my menu is the best. That's where we have a problem. They don't talk about nếu mà không bán được thì what do we do?
Khách từ đâu ra, khách loại nào, cái khách loại income từ đâu ra to pay cho cái loại miếng ăn của chúng ta. Nếu mà chúng ta mở một cái nhà hàng bán tô phở, that's fine, phở 20 đồng một tô. Trong cái khu vực mà average income của một cái gia đình là 36.000 một năm, it doesn't make sense. Of course, một thì nói hơi quá, but just so that we understand the concept of the business plan and the projection. The next part is make a copy form, which một thì có thể provide the form. Cái người nào là cái người officer của cái công ty, president của cái công ty, entity, có tạo ra cái EIN, LLC chưa? Có rất là nhiều một thì thấy là these guys do a lot of DBAs, not a problem. Và có chuyện gì xảy ra, nó không có an toàn cho chúng ta. The next one is cái người không có biết là cái LLC khác với lại cái DBA thế nào. You can do a DBA underneath the LLC. So have a good CPA. I love CPA. CPA always help me out all the time, and they are always there to help you out as well. So those are information that you can prepare for. Nó có công ty ở ngoài đó nó gọi là business consultant. They help you write up if you don't want to write it all up. You contact them, they charge you between $3,000 to $18,000. They structure it to cái lợi cho chúng ta if you guys need that. And then myself calculation and tính toán từ projection for your future income. Để coi chúng ta là high risk or low risk and determine cái tiền lợi from there. I hope those information is helpful. The other question, a lot of people inform cho MongThy là how do they pay out? Cái số tiền lúc mà we pay out 500.000, does it go to the business? Yes and no. It goes to the business name, whoever the borrower is, but you will endorse it to your contractor, construction crew, or your vendor. For an example, hồi nãy MongThy nói là cái example của mình là bao nhiêu? Let me go over here. Right here. Let's pretend là nếu mà cái construction của chúng ta là 250.000, mình đi mua ghế là 100.000, supply là 50.000. Cái tiền để chúng ta phải trả tiền lương cho người làm 100.000, let's trả tỷ. Mình sẽ cần down inject vô là 15%, which is 75,000. So we refinance 425. Excuse me. So then the bank will cut out a check to công ty, the borrower, the business owner, ABC Salon. ABC Salon will endorse that payment and it goes $250 to the construction company. Why? We got to make sure there's a release of lien, certificate of occupancy, and to make sure that everybody's in compliance, ADA, water capacity, city permitting, business permitting, all that good stuff. Then the bank pays directly to the borrower, but the borrower to endorse, and the borrower will pay the GC, general contractor. And same thing with the vendor, which is XYZ, chair, 1, 2, 3, supply company, distribution company, any of those companies. So that's how the funds are dispersed. How do we know and how do we qualify? Well, next step is I'm going to show you a sample purchase order. So these are all purchase order. And in the purchase order, you can Google cái người vendor, whoever you work with, have worked with the bank, especially if it's like a spa chair or a supply company, they will give you the company name. Okay, right here, the company name, whoever we're going to pay to. Sometimes we ask for the tax ID as well. Who is it to? Who is it shipping to? And then we find out all your items right in here. It's called a purchase order. It's kind of like whatever you give me that paper, cái đó là 100.000 cho cái bàn ghế. We will make the check to that company that you said up to 100.000 like you said. However, usually cái bàn ghế, spa chair nó bắt là chúng ta down vào khoảng 20 or 30% before nó bắt đầu làm mấy cái ghế cho chúng ta. They will not ship it out until they get probably 80%. Then that's where this purchase order come in. Người ta phải viết nó vô là 20% đã down rồi. Tất nhiên là nếu mà chúng ta đi mượn là 100.000, down 20.000 rồi. Cái 20.000 is part of your down payment. We credit you 20.000 back
as your down payment of the 15%. So không phải là mình trả 2-3 lần. So you don't have to worry about that. So 100.000, giả tỷ đi là 100.000, là mình còn thiếu nợ, mình là cái người chủ tiệm thiếu nợ to cái chỗ spa chair 80.000. The bank will pay 80.000 to the spa chair. Cái 20.000 we will credit you at closing as part of down payment. But I need the purchase order. Purchase order needs to have phone number, cái liên lạc, their company. Chứ rủi ro cái đó không phải là công ty. What if that was your chị 2, chị 3, chị 4, mình cứ viết đại vô đi. No, we have to do research making sure that's a company that we pay them. Okay? Those are very simple, nhưng mà cần nói chuyện trước với lại cái người hàng của chúng ta. If that's who your inventories are, your suppliers are, camera people, your sign company, everybody needs cái giấy này. And they give it to us. We gave you a loan based on that paper purchase order. And cái ngày mình trồng tiền, you take that and we pay out all the same people of the purchase order. Very simple. I hope that is very informative for you. Hy vọng là ngày hôm nay cái đề tài của chia sẻ vấn đề mà how to finance một cái SBA hoặc cái conventional loan để mở một cái cơ sở thương mại hoặc là sắp sửa rehab, sắp sửa chữa lại, đổi ghế lại, all that. How long does it take? It takes about 45 ngày. Assuming that you guys have tất cả đầy đủ. Documentation. Tiền lời là vào khoảng prime cộng với 1.5. Ngày hôm nay prime là bao nhiêu? You can Google it. It pops up của cái đó every day. What is today's prime rate? Today là 3.75 hoặc là 3.25 cộng 1. Tất nhiên là tiền lời là 4.25. Very easy. Credit điểm 680 điểm is on average. If it's under 680, you still can do it, nhưng mà they want more injection, more down payment. Collateral, hồi nãy Mongthy nói rồi, cần cái one collateral. Nếu mà không có cũng không sao. Nếu mà có extra, they will take the collateral. Không phải là người nó lấy tiền, nó chỉ thông báo là nếu mà chúng ta không trả, then that's when they go grab the collateral. And a personal guarantee, that all that for sure. If you have any questions, feel free liên lạc 281 249 5963 281 249 5963. Anybody in the team can giúp đỡ cho quý vị and answer some questions. I hope or instant message me. Ta-ta.